Chiến dịch tiêu diệt thủ lĩnh IS của Mỹ diễn ra thế nào? Dưới đây là mô tả về cuộc đột kích qua lời kể của Tổng thống Mỹ Donald Trump khi ông và các cộng sự theo dõi trực tiếp chiến dịch từ phòng tình huống Nhà Trắng, White House Situation Room, WHSR. 1. Mỹ bắt đầu nhận được thông tin tình báo về nơi ở của Baghdadi khoảng một tháng trước, bao gồm một số thông tin hữu ích từ người cướp, ông Trump nói. Các quan chức tình báo Mỹ có thể vạch ra vị trí chính xác của Baghdadi 2 tuần trước. Tổng thống Trump là người phê chuẩn kế hoạch 3 ngày trước cuộc đột kích. 2. Hôm 26 tháng 10, ông Trump trở lại Nhà Trắng vào khoảng 4 giờ 30 phút chiều, giờ Mỹ, sau khi đánh gôn ở Virginia, theo lịch trình chính thức của ông. Vào khoảng 17 giờ 0 phút cùng ngày, ông Trump có mặt tại phòng tình huống Nhà Trắng cùng với Phó Tổng thống Mike Pence, Bộ trưởng Quốc phòng Mark Esper, Cố vấn An ninh Quốc gia Robert O'Brien và các quan chức tình báo khác. Họ theo dõi trực tiếp cuộc đột kích như thể bạn đang xem một bộ phim, ông Trump nói. 3. Ngay sau khi họ tập hợp tại phòng tình huống Nhà Trắng, 8 chiếc trực thăng từ một căn cứ quân sự không quân xác định ở Trung Đông cất cánh, chở các nhân viên quân sự và chó nghiệp vụ của quân đội Mỹ bắt đầu chiến dịch, ông Trump kể lại. Reuters cho biết, hoạt động được tổ chức từ một căn cứ không quân ở miền Tây Iraq. Hoạt động trên mặt đất ở khu vực Idlib của Syria được hỗ trợ bởi máy bay và tàu quân sự, ông Trump nói. Lính Mỹ cũng được trang bị robot quân sự nhưng cuối cùng không sử dụng đến. 4. Khi tiếp cận khu tập thể, nơi ẩn náu của Baghdadi, các máy bay trực thăng Mỹ bị lực lượng cận vệ của Baghdadi bắn trả, nhưng lực lượng Mỹ nhanh chóng tấn công và trực thăng hạ cánh an toàn. Lính Mỹ bước vào khu ẩn náu của Baghdadi chỉ trong vài giây bằng cách cho nổ xuyên tường, ông Trump nói. Chúng tôi đã nhận được báo cáo đầy đủ trên cơ sở từng phút, ông Trump nói thêm. 5. Các lực lượng Mỹ nhanh chóng dọn sạch khu vực nhiều người đầu hàng hoặc bị bắn và giết chết, ông Trump nói. 11 đứa trẻ không bị thương và được chăm sóc bởi bên thứ ba mà Tổng thống từ chối nêu tên. Lính Mỹ bắt giữ một số phần tử khủng bố IS. 6. Baghdadi chạy trốn vào một khu vực ngầm của khu phức hợp và vào một đường hầm, kéo theo 3 người con của Baghdadi. Bộ trưởng Quốc phòng Mark Esper cho CNN biết, lực lượng Mỹ kêu gọi Baghdadi đầu hàng nhưng người đàn ông bị truy nã gắt gao nhất thế giới từ chối. Bị những con chó nghiệp vụ đuổi theo, áp sát dồn vào ngõ cụt, Baghdadi, thúc thích, khóc và la hét, theo ông Trump, đã kích nổ áo bom, giết chết chính mình và những đứa con và khiến đường hầm sụp đổ. Không có lính Mỹ nào bị thương, một con chó nghiệp vụ bị thương nặng. 7. Cơ thể của Baghdadi bị xé nhiều mảnh bởi vụ nổ, lực lượng Mỹ sử dụng xét nghiệm DNA tại chỗ để xác nhận danh tính của Baghdadi trong khoảng 15 phút. Kết quả kiểm tra xác định chắc chắn, ngay lập tức và hoàn toàn tích cực. Đó là Baghdadi, ông Trump nói. Cố vấn An ninh Quốc gia Robert O'Brien nói với NBC News, tôi có thể nói với bạn rằng đó là tin tuyệt vời tối qua. Lúc 19 giờ 15 phút, giờ Mỹ, chúng tôi đang ở phòng tình huống Nhà Trắng. Và chỉ huy của chiến dịch điện thoại và nói, tự tin 100%, giải độc đắc. 8. Các binh sĩ tiến hành tìm kiếm khu phức hợp, thu được tài liệu rất nhạy cảm bao gồm thông tin về nguồn gốc của IS và các kế hoạch tương lai của IS. Lực lượng Mỹ lưu lại khu vực trong khoảng 2 tiếng rưỡi trước khi bay trở lại căn cứ không quân của Mỹ ở Trung Đông. 9. Thi thể của Baghdadi sẽ được xử lý đúng cách, Cố vấn An ninh Quốc gia Robert O'Brien nói và cho biết thêm ông hy vọng thi thể của Baghdadi sẽ thực hiện theo giao thức tương tự năm 2011 như đối với Osama Bin Laden. Trùm khủng bố Al-Qaeda được chôn cất trên biển sau khi các quan chức Mỹ tham khảo ý kiến các chuyên gia về luật và nghi lễ Hồi giáo. Nguồn: Sở Chết Tham. Công Anh.